biết. Chân thật cà phê không nhỉ? Cái này là 2 ô rồi. Cái này là bàn để chế biến. Cái này là bàn để đồ đi. Thái này đồ. Cái mảnh vừa đấy đâu? Nó bảo chị là mai cho em đi học nghề ấy. Chị làm sai đi ông mẹ mắng ra không? Đấy còn gì nữa hả? Nó tao còn tưởng nấu ở đứng ở đây nấu này chứ không phải. Đứng ở đây. Alo. Không, còn thay đâu. À thay mẹ đi. Thay cho nó. Nhưng mà cái chỗ không để củi nó phải bóc ra cho vào thì nó mới đứng. Lấy quả ơi. Anh Trung ơi, lấy quả đây. Cây này là cây cái ấy à? Cây này là cây dâu à? Phải không? Phải không? Thế mà vào ta bán thì mấy gốc. Đẹp này. Có rồi, thua. Múc một tí ra đi. Rồi, đôi đôi. Múc người đẹp. Vâng. Tốt lắm rồi em nhổ em bán đi. Đấy, ông muốn con nó dày quá nó có độc không?
Em lúc đầu em cũng định nhổ tỉa đấy, nhưng mà khó nhổ lắm. Đây nhà mình có con lót phân gì không mà tốt chứ? Dạ. Hay là đập tưới nước kia? Dạ cái này là phân gà đấy chú ạ. Thế Vâng. nào? Phân gà mới chấu á. Điện thoại nhá, Trấn ơi. Chị đây em. Cái này đấy. Cái hộp muỗng này. Rau này là để ăn mì tôm à? Dạ. Ăn tôm. Rồi, đây. Lấy nữa đi anh. Nhiều thì của chị mua này. Không sao đâu mà. Rồi này sao chết nhỉ? Lúc trời nước nó nắng nhỉ? Đấy không biết sao nó bị táp mất kia. Nó bị chết. Anh xin đưa nhá. Vâng. Em về nhá, các anh nhá. Vâng. Em lấy xong rồi à? Sao cái này rồi đây nhỉ? Em mang rau em đi chợ bán đấy nhá. Em mang xong sớm thì em về em hộ, còn nếu mà không thì chiều em nhờ các chú hộ nhá. Ok. Em cứ đi.
à? Cái đường này để 1 mét trung thủy à? 1 mét. Vâng, vâng. 1 mét sử dụng à? Vâng, vâng. Là cái đường kia 1 mét sử dụng đúng không? Vâng, vâng. Mình giấu nó vào đây đi. Cái đường từ chỗ cái cọc cái xà beng kia kìa là nó có để cho em một cái đường đây để nó nối vào cái đường này của em hết. Cái ở đâu ấy? Giấu chưa? Này nó giấu vào đấy. Đấy nhưng mà không xem nào.
Hợp lý không chú? Nước ở trong này, nước vào đây để rửa. Sẽ cần phải có một cái kệ để đây để rau, để giết rửa rau để đây đúng không?
Rất động tác trước. Bắt đầu. Và sân tường không ạ? Đâu biết được. Ôi dồi ôi. Đâu vướng. Đây là giữ đầy này. Vừa mới lấy để chiên con ấy. Đây là thơm này hay là đây đấy? Cây con thằng nó rồi. Lớn lắm rồi. Lớn lắm rồi. Nè. Chuột.
cơm đã nha. Cơm cá hay cơm thịt?
Anh về rồi. Cái này dạ. Ừ. Chào em. Đang làm gì đấy? Em nấu cơm. Wow. Cô đón con lên trên đấy chơi à? Cái cặp sách của con đâu? Cặp sách con quên để nhà rồi. À, quên để ở ngoài nhà rồi á, nhà mới á. Hôm nay bố về thế là bố quên mất để ở chỗ nhà đang làm rồi. Rồi, phải ra lấy nhá. Con Nhà bố trơn con gái thế. Để cùng nghe vậy nhỉ? Để bố nấu cho mẹ nhá. Còn Bố nấu ngon quá. Bố Xuân nấu ăn ngon thế. Nấu cho Nhi ăn nhá. Bố tóc cho Nhi xinh thế. Con đứng dậy đi, con lên trên kia con lấy quả bóng chơi đi. Nấu cơm giúp bố nhá. ngon quá. Con chờ một tí nhá, được rồi bố lấy cho con ăn nhá. Vâng. Ngoan thế nhỉ. Hôm nay con đăng ký ăn mấy bát cơm? Hôm nay con đăng ký ăn mấy bát cơm nào? Hả? Con gái. 2 bát nhỉ? 2 bát cơm. Con ăn mấy bát? Con đăng ký ăn mấy bát cơm nào? 1 bát. 2 bát. À, con bảo con ăn 2 bát cơm. Ăn 2 bát cơm nhá. Nghe chí không? Dê. Vâng. Dê. Dê. Sao tay bố nóng thế? Sao tay bố nóng hết? Cái này được rồi đấy em. Em còn. Nhưng mà phải ở đây. Quá. Rồi, ở đây nữa này. Thơm không? Thơm quá. Bố ăn có siêu không? Có. Bố có phải đầu bếp không? Có mà. Đầu bếp bố Sơn nhỉ? Ai cút. Ai cút. Na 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 na. Rồi, xong rồi. Không để cân nha. Con cẩn thận nhá. Con, Bỏng đấy. con à. Hai, ba, bốn, năm. Đúng rồi. 5 quả trứng. Để tí nữa bố Sơn nấu canh cho Nhi ăn nhá. 5 quả trứng đây mẹ. Vâng. Làm nào.
Cháu lên bà, cháu đi màu dao. Phải không nhỉ? Xin cho Nhi nhá. Em làm cơm nha. Rồi, đây này. Ui, khăn đấy bẩn con ơi. Không phải lau cái đấy đâu con. Vào đây. Khăn đấy đi. Rửa lại tay nào. Khăn đấy là không bắt. Khăn đấy là không bắt nồi mà. Đây nó phải ở đấy. Con thử con đi, thử con đi. Mẹ có thể ấy được không? Mẹ có thể đi xét đi ở chỗ kia được không nhá? Đấy, nằm ở đây nhá. Canh nóng đây. Ở đây. Ôi, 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 ôi. Đấy. Để con xếp ở chỗ đây. Miếu. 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 Không. Không. Ăn cơm đi. Quá. Đi dọn cái này với nha. Có canh trứng ngon thế. Canh trứng như rau mùi này. Nào, để con hát nào. Rồi. Ta đi. Rồi, ăn cơm đi. Ăn miếng muốn cho làm nem ngon không nhá. Ăn cơm đi. Mời người ăn cơm nhá. Ngon không con? Nem bảo bố làm ngon quá. Mẹ ăn miếng nem giống Nhi nhá. Ăn được không? Bố cho làm nem ngon quá nhỉ. Sao thế? Để cho em đây. Em ăn rau à? Em ăn nem đi. Ăn này lắm. Ăn này không? Anh ăn đi. Ăn nhiều vào. Rồi, giỏi thế nhỉ. Đấy, ăn rau xanh đấy. Mẹ của ăn nhé. Mẹ đỡ cho con rơi. Con đỡ được. Rồi. Mẹ ăn giống Nhi nhá. Ăn rau xanh này. Con nốt đi, con ra đi. Siêu quá, mẹ ăn giống Nhi nhá. Vâng.
Để ăn kẹp cả nem này. Đấy. Ngon. Ngon. Ngon quá. Con ăn cả rau mùi à? Con ăn được không? Rau mùi đấy của mẹ chồng đấy ngon lắm. Bố ăn này. Con ăn giống bố đi. Đấy, em cũng ăn rau mùi giống bố đấy. Giỏi quá. Giỏi lắm nhỉ. Hôm nay Nhi đăng ký ăn 2 bát mà anh nhỉ? Đúng rồi, em ăn sắp hết một bát rồi. Đúng không? Em ăn giỏi hơn mẹ mà. Ừ. Giỏi thế. Em ăn hết một bát rồi. Ngon hết quá rồi này. Hả? Bởi vì thế nữa à? Vâng. Ăn một bát nữa, ăn cùng bố đi. Đây.